Xin chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo giới thiệu với các bạn vấn đề về lợi ích khi tập luyện thể dục thể thao đối với bệnh nhân tiểu đường. Thế thì hầu như là các cô, các bác đã được khám và điều trị và cũng được tư vấn nhiều lần rồi. Thì bên cạnh cái việc mà thực hiện đơn thuốc rồi là chế độ ăn uống kiêng khem, cách sử dụng cái đĩa thức ăn và các cái thực phẩm nên ăn, hạn chế ăn đối với các bệnh tiểu đường thì các cô các bác đã cũng nắm được. Thì tuy nhiên bên cạnh đó, phối hợp với quá trình điều trị và giám sát cái bệnh tiểu đường này thì bác sĩ Bảo cũng lưu ý với các cô các bác cái chế độ các cô các bác về vấn đề luyện tập nó phối kết hợp với chế độ ăn uống, việc dùng nhằm mục tiêu là duy trì cái đường huyết cách tốt nhất và cuối cùng là tránh những cái biến chứng không đáng có xảy ra. Cái lợi ích của việc tập thể dục thể thao là gì? Thì bác sĩ Bảo xin giới thiệu. Đó là cái chế độ vận động nó hợp lý để mục đích là kiểm soát các cái yếu tố nguy cơ. Thứ nhất là khi chúng ta luyện tập thể thao thì nó là tăng cái nhạy cảm insulin. Đó. Vì như chúng ta đã biết, insulin là để giúp đưa đường vào trong tế bào để cung cấp năng lượng. Thế mà bây giờ nó bị nó bị giảm tiết rồi. Chúng ta tập thể dục tự nhiên là nó làm tăng nhạy cảm, tăng cái tính nhạy cảm đối với đường của insulin, nó giúp cho kiểm soát cái đường ngày càng tốt hơn. Việc tập thể dục thường xuyên giúp giảm thêm đường huyết cũng như là HbA1c cho bệnh nhân đái tháo đường. Đấy, người ta đo bởi cái chỉ số HbA1c. Cái điều thứ hai nữa là tập thể dục thường xuyên thì nó sẽ cải thiện các yếu tố nguy cơ về bệnh tim mạch, đường máu này, lipid máu này, huyết áp này, rồi máu cơ tim và đột quỵ. Đó thì nó cải thiện được cái yếu tố nguy cơ gây nên những cái bệnh đó. Cái điều thứ ba nữa là khi tập thì chúng ta đã kiểm soát được cân nặng và giảm được cái thể tích mỡ ở trong dư thừa trong cơ thể. Nó là một cái nguy cơ để gây bệnh tim đái đường. Thì tập thể dục nó cũng là kiểm soát được cái điều đó. Và điều thứ tư nữa nó là giúp cho xương chắc khỏe, các khớp linh hoạt và dẻo dai. Điều thứ năm là nó cải thiện yếu tố tinh thần và giảm căng thẳng stress, giúp cho người bệnh tự tin trong cuộc sống. Điều thứ sáu là giúp giảm thêm đường huyết và HbA1c ở cái bệnh nhân tiểu đường. Và xin lưu ý các hình thức vận động thì nó phải phù hợp. Chúng ta hãy chọn những cái hình thức vận động mà phù hợp với thể trạng bệnh lý và cái tuổi của mình. Chẳng hạn như một người trên 80 tuổi rồi là có tiểu đường ấy, thì cũng không thể là đi theo các bác trung niên để mà đi bộ, ví dụ như hoặc là đi đạp xe. Đấy, thì nó theo cái lứa tuổi và lưu ý là nó phù hợp với cái độ tuổi và cái sức khỏe và cái mức độ bệnh của mình. Và chúng ta chọn những cái hình thức vận động nó vừa phải thôi, làm sao cho mức tiêu hao năng lượng khoảng từ 170 đến 400 kcal, tức là tương đương với lại một phần cơm hoặc là một phần thức ăn chúng ta. Một số cái hình thức mà nó phù hợp như là đi bộ, đi xe đạp hoặc là tập thái cực quyền, khí công, bơi lội thì nó chỉ phù hợp với một số cái cô bác mà ở cái lứa tuổi trung niên mắc bệnh tiểu đường. Còn những cái lứa tuổi cơ lớn hơn thì có thể là cái sức khỏe chưa là chúng ta tùy theo, có thể là làm việc nhà hoặc đi lại trong nhà, tránh ngồi hoặc nằm một chỗ. Đó, đấy cũng là một cái hình thức làm việc nhà, cũng là một cái hình thức luyện tập. Đấy, tùy theo cái hoàn cảnh, cái điều kiện, cái thể bệnh cũng như cái lứa tuổi mà chúng ta chọn cái hình thức vận động thể dục thể thao cho nó phù hợp. Thì cũng xin lưu ý với các cô các bác mà bị tiểu đường đó thì mà muốn tập thể dục thể thao đó thì trước khi tập thì cũng nên khởi động khoảng 10-15 phút cho nó các cái khớp nó dẻo dai và nó làm quen dần với các cái động tác, tránh những cái vận động đột ngột nó sẽ gây những cái tổn thương mà không đáng có. Sau đó thì chúng ta hãy đi tập chính với cái thời gian là khoảng 30-40 phút một ngày thôi, và cuối cùng thì cố gắng duy trì trong tuần 5 đến 7 ngày. Đầu tiên thì chúng ta có thể tập 3 lần trên tuần, sau đó quen dần tăng cái khối lượng và cái thời gian lên. Đấy thì theo cái nhu cầu. Và xin lưu ý là cường độ tập luyện nhé, mình tập luyện bằng 60-70% cái cường độ tập luyện tối đa đạt được rồi, để tránh cái việc là tăng huyết áp, tức là huyết áp tâm thu nó tăng lên để dễ những biến chứng của những người tiểu đường. Và chúng ta cũng xin lưu ý với các bác là trong quá trình tập luyện thì nó có cái mặt lợi, nhưng đôi khi nó cũng có những cái nguy cơ. Nếu như các bác đã có một số các cái bệnh nền, ví dụ như là người đang mắc bệnh tim mạch hoặc những cái bệnh rối loạn chuyển hóa đường rồi, nhưng mà lượng đường nó vượt quá mức, quá thấp, quá cao thì quá thấp thì dễ đến hạ đường huyết, mà quá cao thì chúng ta cũng cần phải lưu ý, bởi vì khi quá cao thì
quá trình luyện tập nó sẽ tăng đào thải các cái chất trung gian dễ làm cho bị nhiễm toan, chuột rút. Trong quá trình đó thì có thể dẫn đến cái trường hợp hôn mê do nhiễm toan, rồi là các cái biến chứng ở các mạch máu nhỏ như là tổn thương đáy mắt, hoặc là cái tiểu ra máu, hay như là các cái chấn thương hay tổn thương cơ xương khớp. Và cụ thể thì theo những cái tài liệu bác sĩ Bảo đọc được ấy, thì là khi mà đường huyết lớn hơn 11 mmol trên lít, hoặc là khi đường huyết nhỏ hơn 3,9 mmol trên lít, chúng ta cũng không nên luyện tập. Cũng như là cái trường hợp bị loét gan bàn chân, đúng không? Loét gan bàn chân thì rõ ràng là đang bị viêm nhiễm rồi, đang tổn thương rồi, thì rõ ràng là đi nó không được chuẩn, là dễ bị vấp ngã, hoặc là có những cái nốt phỏng, nốt đỏ. Và thì cũng khi chúng ta đi thì nó không, trong quá trình tập luyện đấy thì có khi nó có cái sự va chạm đột ngột là chúng ta có thể ngã hoặc tổn thương. Những người đã bị mất bệnh nền về nhồi máu cơ tim chưa dưới 6 tuần, hoặc những người bị suy tim cấp, suy tim không ổn định, trong trường hợp mà huyết áp tương thu trên 170 mm thủy ngân, hay là tụt huyết áp, thì hai trường hợp như đang sốt hay đang nhiễm trùng đấy là một số cái trường hợp lưu ý. Mà khi các bác đang có cái con bệnh như thế, mặt bệnh như thế, thì cũng không nên cố gắng tập luyện. Có nghĩa là tùy theo cái tình hình cụ thể, thể bệnh nặng, tức là lượng đường huyết cao, đường huyết thấp, cao huyết áp đó, các cái biến chứng về là viêm phát bàn chân, thì chúng ta cũng không nên tập luyện. Rồi tuổi tác thì tùy theo hoàn cảnh, tùy theo tuổi tác, tùy theo cái mức độ nặng nhẹ của bệnh, tùy theo cái mức độ mà các cái bệnh kèm theo, mà chúng ta lựa chọn những cái phương pháp tập luyện sao cho nó phù hợp với bản thân từng người một. Mục đích chung là để giảm cái nguy cơ tổn thương do cái biến chứng của bệnh tiểu đường. Thế nên trên đây bác sĩ Bảo đã thông tin về cái lợi ích của tập thể dục, cũng như là một số cái điều lưu ý trong quá trình luyện tập đối với người bệnh tiểu đường. Nếu như thông tin này là hay thì xin mời các cô, các bạn hãy like, comment, và đặc biệt không quên đăng ký kênh YouTube bác sĩ Bảo để cập nhật những thông tin mới nhất mà bác sĩ Bảo trao cho các bạn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.